Hello cả nhà, chào mừng mọi người đã quay lại kênh của em Dung nha. Hôm nay em Dung ăn bún riêu. Mời cả nhà. Bún riêu. Ngon lắm cả nhà ơi. Mời cả nhà, đây là cái chén mắm tôm. Em dắt tan chanh tắt. Ớt cả nhà. Bỏ hết luôn. Mời cả nhà. Trứng gà nữa nè, trứng gà non á. Lá quế. Đây, lá quế đây nè. Ngon lắm, ngon lắm. Quá trời tô bún riêu rồi. Mời đại gia đình mình nha. Xuất sắc. Trước tiên lao ăn mình phải lao mồ hôi thôi. Nóng quá. Ngon. Ngon quá. Mà cả nhà uống nước với em Dung nha. Lấy cái gì? Lấy cái gì? Xíu đem cái đèn của mình. Hai giờ lấy luôn không? Thôi để chút tao đem ra cho. Chút tao đem ra cho. Rồi tô luôn. Em đang ăn là có giá 60 đồng. 4 cục giò cả nhà. Còn trứng non là của nhà em. Bỏ vô. Chứ mà cái gì? Cái này là phải ăn bằng tay cả nhà. Đúng rồi.
Còn đây là trứng cà nọc chấm vô mắm tôm. Ra muốn trụng thêm. Cả nhà đừng quên cho em một nút đăng ký, một nút subscribe để ủng hộ tinh thần em nó tiếp tục ra clip nha cả nhà. Bún riêu này em biết nấu cũng ngon lắm á, nhưng mà cái tánh của em nấu là cái nào phải nấu cho đúng cái là phải là cua đồng, rồi á phải làm chả cua đồng, rồi giò heo, rồi chả đồ tính thua các loại lắm. Nên nấu một nồi ra là với em á, cái nhà nấu ít không được, em nấu nhiều không à, em nấu ít nấu không quen, nên mỗi lần em nấu là cả xã cả huyện ăn luôn. Nên mà mấy cái món này mua cho tiện. Cả nhà muốn em Dung ăn cái món gì nữa comment phía dưới cho em biết nha. Chứ bữa giờ em cũng bị tắt cái gọi là cái món ăn luôn, em chả biết ăn cái món gì luôn. Với cái mùa này nóng trong người á cả nhà, em bị nhiệt miệng á, nên ăn cay hay ăn nóng gì khó khăn lắm, nên cũng không muốn ăn nhiều nữa. Không muốn ăn nhiều mà sương tô bún riêu 4 cục giò. Mấy chị ơi, mấy chị coi em ăn đi, mấy chị đừng ăn mập chết luôn. Em ăn với cả nhà có nhiều cái con tôm xít em buồn vậy lắm á, mà bây giờ công việc của em rồi em không làm rồi sao, không đem bỏ. Chứ đây là cái đó là cái công việc của em rồi cả nhà. Có nhiều người á, nhiều chị em vô nói em á, trời ơi ăn không có cần cổ luôn, ăn mất cái cần cổ luôn rồi. Trời ơi buồn, buồn lắm luôn. Mà cả nhà, một cục giò thứ hai. Ngon quá, giò mềm.
Ngon quá cả nhà ơi. Phải đừng có bà ăn mà hát là bậy. Ngon quá. Thí dụ đi, em thí dụ cái nhà mình đi, thí dụ mọi người có cái kênh được phải nói là tạm, không phải được nhiều người mà như em, mà thí dụ cũng có nhiều người biết tới, và mấy chị có bỏ kênh được không? Sao mà bỏ được, phải không? Cái công việc của em rồi, em ăn vậy là em quay cho mọi người xem là cái đó là cái công việc của em Dung rồi đó mọi người. Nên mọi người có la em, có chê em không có cổ, có chê em ăn ghét 12 chén em cái có một cái comment này nè, trời ơi nó ăn ghét cái mặt đó 12 chén chè còn chỗ quỳ lại luôn. Buồn lắm á cả nhà, buồn lắm á, chứ không phải không buồn đâu. Xin lỗi, em ở cà phê không đường rồi cả nhà. Buồn lắm nhưng mà kệ. Phải cố gắng thôi, chứ giờ làm sao, ai nói gì kệ họ. Đúng không cả nhà? Mồ hôi quá rồi. Em không dám bắt quạt, sợ ồn video. Còn 2 cục giò luôn nha cả nhà. Video cũng đã lâu rồi, em tắt clip em sẽ ăn hết cái này luôn nha cả nhà. Em sợ video dài quá mọi người coi chán á. Thôi bye bye cả nhà mình nha, hẹn cả nhà một cái video gần nhất. Nhớ đừng quên subscribe với đăng ký cho em để ủng hộ em nó tiếp tục ra clip nha cả nhà. Bye bye cả nhà.